Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đầu tiên hãy comment cho mình biết liệu rằng bạn có tin ma quỷ thật sự có tồn tại hay không. Dù bạn có đang tin hay không thì những trò chơi mang tính tâm linh kêu gọi ma quỷ vẫn đang tồn tại hàng ngày. Hãy nhìn nhóm bạn này, chỉ với vài ngón tay họ không thể nào nhấc bổng anh chàng đô con này. Thế nhưng chỉ sau vài giây thực hiện nghi lễ triệu hồi sức mạnh linh hồn, họ đã khiến anh chàng này nhẹ như bông và nhắc cái một, khiến anh ta cũng phải sợ hãi. Trên thực tế, những sức mạnh tâm linh luôn vượt khỏi tầm kiểm soát của con người. Do đó mà những nghi thức gọi ma luôn tiềm ẩn rất nhiều mối nguy hiểm. Nó có thể khiến bạn ám ảnh cả đời, thậm chí là biến mất mà không ai hề hay biết. Hãy cùng thế giới hôm nay điểm qua ngay 7 nghi thức triệu hồi ma quỷ đáng sợ nhất trên thế giới mà bạn không nên dại dột thử qua nhé. Ouija. Ouija có lẽ là một cái tên nghe khá xa lạ, nhưng với cái tên cầu cơ thì có vẻ lại nghe quen thuộc hơn. Đây là một nghi thức gọi ma được biết đến khá nhiều tại Việt Nam. Có rất nhiều phiên cách cầu cơ triệu hồi linh hồn, nhưng cách nguyên bản nhất là sử dụng một chiếc bàn với các chữ cái, số và các ký hiệu khác. Theo truyền thống, nếu các người chơi sử dụng Ouija đúng cách thì họ có thể liên lạc với các linh hồn hoặc các thực thể siêu nhiên khác sau khi đọc câu chú. Những người tham gia sẽ đặt tay lên vật được làm cơ, đặt câu hỏi và nó sẽ trả lời cho bạn khi di chuyển đến các ký tự. Đôi khi cơ lên mạnh, nó sẽ tự di chuyển mà không cần đặt tay lên. Việc sử dụng Ouija cần được thực hiện với sự cẩn thận và tôn trọng các nguyên tắc, bởi nó không chỉ triệu hồi những linh hồn hiền lành mà còn có thể mở ra cánh cửa cho các linh hồn xấu hoặc các thực thể ác quỷ xuất hiện. Và quan trọng, việc gọi lên luôn dễ hơn việc đuổi chúng đi rất nhiều. Do đó bạn hoàn toàn có khả năng bị ma ám khi tham gia thực hiện nghi thức triệu hồi này. Chơi ma lon. Ma lon được xem như một trò chơi gọi ma của rất nhiều đứa trẻ cùng lũ bạn. Tùy theo vùng miền mà nó có nhiều tên gọi khác nhau, nhưng nhìn chung, lon sữa bò vẫn là điểm mấu chốt của nghi thức này. Họ sử dụng một lon sữa đã qua sử dụng, xé nhãn, sau đó mang đến nghĩa địa hay những nơi vắng người để thực hiện. Sau khi cắm nhang, điếu thuốc và đọc câu chú, nếu thành công, lon sữa sẽ ngã xuống và bắt đầu dí theo người đứng gần nó nhất. Điếu thuốc nó hút kìa, thấy không? Lúc này, mọi người phải xách giò lên mà chạy, không thôi sẽ bị ma lon ký vào mắt cá. Ban đầu, vết ký sẽ không đau hay có bất kỳ dấu hiệu gì, nhưng đến sáng hôm sau, nó sẽ bầm tím đen và nhiều người gọi nó là chó ma cánh. Những người tham gia gọi ma lon cho rằng, nếu người tham gia là những đứa con nít, càng nhỏ tuổi thì hiệu quả gọi càng cao. Bởi ma lon thường là linh hồn của những đứa trẻ còn ham chơi, hiện lên để quấy phá. Bạn có từng tham gia vào nghi thức triệu hồi ma này chưa? Chia sẻ cảm nghĩ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Lên. Charlie, Charlie. Charlie, Charlie, we can play. Hey Charlie, Charlie, where are you? Là câu niệm chú của một trò chơi gọi quỷ xuất phát từ Mexico. Người chơi sẽ đặt 2 cây bút thành hình chữ thập trên một tờ giấy có kẻ 4 ô vuông. Sau đó họ sẽ niệm chú và chờ đợi cây bút chì di chuyển để trả lời câu hỏi. Dù không có một lực tác động nào, cây bút vẫn có thể di chuyển và đưa ra câu trả lời nhanh chóng. Charlie, Charlie, are you there? Oh my God! Tại Việt Nam, trước đây từng có một biến thể khác của Charlie, Charlie với 6 cây bút. Theo đó, nghi thức được thực hiện bởi 2 người. Mỗi người sẽ cầm 3 cây bút như trong video. Sau khi đọc chú và ra câu hỏi, nếu câu trả lời là có, những cây viết sẽ di chuyển vào trong. Nếu là không thì di chuyển ra ngoài. Gọi hỏi đi. Rồi, con có bị học sinh trung bình hay không? Ê! Điều đáng sợ của nghi thức này là họ không thể tự tiện dừng cuộc chơi nếu không có sự đồng ý của con quỷ Charlie. Nếu không sẽ có những điều tồi tệ xảy ra. Spirit of the Core. Spirit of the Core là một nghi thức gọi quỷ đài ma quái. Tương tự như bản Ouija, nó sẽ sử dụng một bạn nói chuyện để liên lạc với linh hồn và giao tiếp với họ.
Bạn chỉ cần một đồng xu, một tờ giấy và một cây bút. Sau đó bạn sẵn sàng để tắt đèn và nói chuyện với người từ thế giới bên kia. Người tham gia có thể sử dụng bất kỳ đồng xu nào, nhưng thường sẽ là một đồng xu cũ. Bởi đồng xu càng cũ thì ma lực cũng sẽ càng mạnh. Bên cạnh đó, nghi thức này buộc bạn phải tham gia trong một môi trường tối đen như mực. Chỉ có thể được thắp sáng bằng đèn cầy hay đèn dầu. Những linh hồn sẽ di chuyển đồng xu, trả lời những câu hỏi tâm linh mà người tham dự đưa ra. Tuy nhiên, nếu cả trong quá trình của nghi thức, đồng xu đưa ra một sự phẫn nộ cho bất kỳ ai, thì dù họ có trốn tránh, đồng xu sẽ ám ảnh và gây hại cho bất kỳ ai mà nó chọn. Bloody Mary. Ở Việt Nam thì nghi thức triệu hồi Bloody Mary ít được biết đến, nhưng tại Mỹ, nó lại là một ám ảnh kinh hoàng. Đến nay vẫn chưa ai biết được Bloody Mary là ai. Họ chỉ biết cô ấy có liên quan đến sự mất tích của nhiều cô gái trong một ngôi làng. Sau khi bị tử hình, linh hồn của cô đã bị nguyền rủa, nhưng ai dám triệu hồi cô đều phải nhận sự đau đớn. Trong đêm, nếu bạn đứng trước chiếc gương trong một căn phòng tối, chỉ thắp một ngọn nến le lói, nhúng tay vào nước, viết lên gương và liên tục gọi Bloody Mary 3 lần. Nếu thành công, dòng nước không màu kia sẽ chuyển dần thành đỏ và một cô gái từ trong gương sẽ xuất hiện. Khoảnh khắc đó, nếu bạn không nhanh chóng bật sáng đèn lên, Bloody Mary sẽ cào cấu và xé nát bạn bằng những chiếc móng tay sắc nhọn. Và người triệu hồi có thể phải từ bỏ mạng sống của mình một cách đẫm máu. Đôi khi có những người không bị cô ấy giết, nhưng cô ấy sẽ ám ảnh người đó đến suốt cuộc đời. Bloody Mary. I don't think so. Nothing is happening. The Midnight Game. The Midnight Game là một trò chơi kinh dị có nguồn gốc từ Anh, nơi người chơi phải thử thách sức mình đối đầu với một thực thể ác nhân siêu nhiên trong đêm khuya, hay còn được gọi là Midnight Man. Để chơi game, bạn cần đợi đến nửa đêm và tắt hết đèn trong nhà. Sau đó, bạn thắp một ngọn nến và viết tên đầy đủ của mình lên một tờ giấy. Bạn dùng kim đâm vào ngón tay và bôi máu của chính mình lên tờ giấy đó. Tiếp theo, bạn đặt tờ giấy trước cửa và gõ cửa 22 lần, đồng thời hô Midnight Man, come and play. Lần gõ thứ 22 cuối cùng phải được gõ đúng vào thời khắc đồng hồ điểm 12 giờ đêm. Bạn mở cửa, thổi tắt nến và nhanh chóng đóng cửa rồi thắp lại nó ngay lập tức. Mục tiêu của trò chơi là tránh bị Midnight Man bắt gặp khi anh ta đi lang thang quanh nhà của bạn. Nếu bạn nhìn thấy anh ta, bạn phải tiếp tục di chuyển cho đến khi kết thúc trò chơi, nhưng phải cực kỳ thận trọng và kín đáo. Nếu bị phát hiện, một nắm muối sẽ giúp cầm chân ác nhân một lúc. Thế nhưng tốt nhất vẫn là trốn vào một nơi thật kín đáo. Nếu bạn không làm như vậy, Midnight Man có thể làm bất cứ điều gì anh ta muốn với bạn: hành hạ, gây sợ hãi, tổn thương. Một khi đã tham gia, bạn sẽ không thể ngừng trò chơi. Mọi thứ sẽ chỉ kết thúc khi chuông đồng hồ điểm đúng 3 giờ 33 phút sáng và bạn phải tồn tại cho đến lúc ấy. Hậu quả của việc chơi game có thể bao gồm tổn hại về thể chất, chấn thương tâm lý. Do đó tốt nhất mà bạn đừng thử, đặc biệt là thử một mình. Hide and seek with the devil. Từ trước đến nay, trò chơi trốn tìm là trò đã quá quen thuộc, nhưng nó cũng là trò được cảnh báo không nên chơi vào ban đêm hay những nơi vắng vẻ, bởi nó có thể khiến ma quỷ tìm đến mình. Bình thường đã đáng sợ, nhưng nếu chơi trò trốn tìm với quỷ dữ thì còn đáng sợ hơn. Đây sẽ là nghi thức gọi ma quỷ cuối cùng trong danh sách, và cũng có thể là thử thách quỷ dị nhất ngày hôm nay. Điều quan trọng đầu tiên là trò trốn tìm này chỉ nên có duy nhất một người tham gia, bởi có khả năng cao là một trong những người khác ở đó có thể bị quỷ ám, và cửa nhà cũng phải khóa kín, tránh người ngoài đi vào. Có 2 mốc thời gian quan trọng. Đầu tiên là thời điểm 12 giờ đêm. Hãy đi đến chiếc gương trong phòng tắm, nhìn thẳng và nghĩ đến điều ước của mình. Thắp một que diêm và giữ nó để cháy trong vòng 15 giây, sau đó hét to: "Tôi biết sự hiện diện của bạn và tôi chào đón bạn vào nhà của tôi, nhưng không phải vào cơ thể của tôi. Hãy đến ngay bây giờ." Và khi cảm thấy những âm thanh rên rỉ kỳ quái trong căn nhà, trò chơi đã chính thức bắt đầu. Một người một quỷ sẽ liên tục truy đuổi nhau trong căn nhà trống.
người tham gia bắt buộc phải ở ẩn cho đến cột mốc thứ 2 vào lúc 3 giờ sáng. Khi hãy tìm đến căn phòng lớn nhất và hét to, cảm ơn bạn đã chơi, nhưng xin vui lòng rời đi ngay bây giờ, bạn không được chào đón nữa. Nếu không nghe thấy tiếng động gì, họ còn lặp lại câu nói, đến khi có tiếng động như ai đó đang rời đi thì trò chơi mới kết thúc. Trò chơi được cảnh báo, chỉ có thể chơi duy nhất một lần trong đời, và may mắn bạn sẽ đạt được điều mình muốn vào ngày hôm sau. Nếu không, con quỷ sẽ kéo bạn vào địa ngục không lối thoát. Bạn nghĩ sao về những nghi thức kêu gọi ma quỷ kỳ dị này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên follow kênh để theo dõi thêm nhiều video mới. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.